Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng nhau chăm con trong bệnh viện, một hình ảnh khiến ai cũng xúc động. Dù đã ly hôn từ lâu, nhưng trong một khoảnh khắc tưởng chừng bình dị tại bệnh viện nhi, hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng nhau chăm sóc con trai khiến nhiều người không khỏi xúc động. Đằng sau ánh đèn sân khấu, đằng sau những tin tức giải trí ồn ào, vẫn là một người mẹ, một người cha và một đứa trẻ cần tình yêu thương. Câu chuyện bắt đầu từ một buổi chiều cuối tuần, khi nhiều người bắt gặp hình ảnh Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện tại một bệnh viện nhi ở Bắc Kinh. Cả hai đều đội mũ lưỡi chai, đeo khẩu trang, ăn mặc giản dị đến mức khó nhận ra nếu không nhìn kỹ. Nhưng cách họ đi bên nhau, cùng chăm chú theo dõi bác sĩ, cùng ngồi trong phòng khám chờ đợi kết quả đã khiến bao người ngỡ ngàng. Phải chăng sau tất cả, họ vẫn còn là một gia đình? Một ngày không bình thường với cậu bé nhỏ, con trai của họ năm nay đã hơn 5 tuổi, bị cảm sốt nhẹ kéo dài vài ngày. Theo lời kể của một y tá trong bệnh viện, cậu bé đến trong tình trạng không quá nghiêm trọng, nhưng vì là con của người nổi tiếng, nên được khám riêng, kín đáo. Đáng nói là cả cha và mẹ đều cùng đến, cùng chăm sóc con từng chút một, không hề nhờ vả bảo mẫu hay trợ lý. Triệu Lệ Dĩnh ôm con vào lòng, dỗ dành bằng giọng dịu dàng. Cô cẩn thận cởi áo khoác cho bé, lấy khăn lau mồ hôi. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh, chuẩn bị nước, hỏi bác sĩ về đơn thuốc và chế độ ăn uống cho bé. Thỉnh thoảng, anh cúi xuống nói nhỏ điều gì đó khiến con trai bật cười khúc khích. Dù đã chia tay từ năm 2021, nhưng ở thời điểm đó, nhìn cách họ phối hợp ăn ý, quan tâm chăm sóc con, chẳng ai nghĩ rằng họ là một cặp vợ chồng đã ly hôn. Không còn những căng thẳng, không còn ánh mắt né tránh. Chỉ còn lại hai người lớn, gác bỏ tất cả, vì một sinh linh bé nhỏ mà họ cùng tạo ra. Ly hôn không đồng nghĩa với chia cắt tình thân. Từ trước đến nay, Triệu Lệ Dĩnh rất hiếm khi công khai nói về con trai. Cô giữ kín hình ảnh của bé, tránh để báo chí soi mói và ảnh hưởng đến tuổi thơ của con. Ngay cả trên mạng xã hội, cô cũng chưa từng đăng tải bất cứ tấm hình nào của con, chỉ đôi lần nhắc đến bé trong vài câu phỏng vấn ngắn ngủi. Còn Phùng Thiệu Phong dù ít xuất hiện hơn sau ly hôn vẫn luôn được cho là người bố mẫu mực. Anh sống khá trầm lặng, lui về chăm sóc con, và luôn chủ động phối hợp với vợ cũ trong việc nuôi dạy bé. Có thông tin cho rằng anh từng từ chối vài dự án lớn để dành thời gian gần gũi con trai, đặc biệt trong những năm đầu bé mới đi học. Vì thế, khi nhìn thấy hai người cùng đưa con đi bệnh viện, không ít người đã xúc động. Họ không còn là một cặp đôi trên danh nghĩa, nhưng lại là những bậc phụ huynh đồng hành cùng nhau trong hành trình trưởng thành của con. Không nhất thiết phải sống chung để cùng làm cha mẹ tốt, một cư dân mạng đã bình luận như vậy, sau khi thấy hình ảnh hai người đứng bên giường bệnh, cùng nắm tay con khi bé tiêm thuốc. Ánh mắt lặng lẽ, sự thấu hiểu không cần lời. Trong suốt buổi thăm khám kéo dài hơn 1 tiếng đồng hồ, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh gần như không nói chuyện nhiều với nhau. Nhưng khi ánh mắt họ chạm nhau trong những lúc con khóc, trong khi bác sĩ giải thích về phác đồ điều trị, người ta thấy được sự thấu hiểu, cảm thông lặng lẽ giữa họ. Một khoảnh khắc nhỏ, nhưng đầy ấm áp, khi y tá tiêm thuốc cho bé, cậu òa khóc nức nở. Triệu Lệ Dĩnh bối rối, định bước tới dỗ con thì bất ngờ Phùng Thiệu Phong nhanh chóng vòng tay ôm lấy bé. Cô lùi lại một chút, đôi mắt đượm buồn. Nhưng khi anh quay lại, nhìn cô rồi khẽ gật đầu như một lời cảm ơn, cô khẽ mỉm cười, ánh nhìn không hề trách móc, không cay đắng. Người từng là vợ chồng, dù chia tay, vẫn còn lưu giữ những điều sâu sắc hơn cả tình yêu, đó là ký ức, là trách nhiệm, là lòng nhân hậu dành cho nhau trong vai trò làm cha mẹ. Dư luận dậy sóng, phải chăng họ còn tình cảm? Ngay khi hình ảnh hai người cùng xuất hiện tại bệnh viện bị lan truyền, mạng xã hội Trung Quốc lập tức rộ lên những lời đồn đoán. Liệu họ có tái hợp? Phải chăng đây là dấu hiệu cho một gia đình trở về bên nhau? Fan hâm mộ, đặc biệt là những ai từng yêu mến cặp đôi Minh Lan chuyện, đã không khỏi thổn thức. Nhiều người viết tâm thư dài, mong họ có thể gạt bỏ quá khứ, nối lại mối duyên từng dang dở. Tuy nhiên, người trong cuộc vẫn im lặng, không ai lên tiếng phủ nhận hay xác nhận, và có lẽ họ rằng có những điều không cần nói ra, bởi cuộc sống đã đủ nhiều lời xì xào. Kết thúc một cuộc hôn nhân, nhưng không kết thúc tình thân. Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ trong một bài phỏng vấn hiếm hoi sau ly hôn: "Tôi không tiếc nuối, cuộc hôn nhân ấy cho tôi một điều quý giá nhất, con trai tôi. Chúng tôi không còn là vợ chồng, nhưng mãi mãi là cha mẹ của bé." Câu nói ấy, giờ đây,
càng trở nên đúng đắn và xúc động khi chứng kiến họ trong bệnh viện nơi không còn hào quang sân khấu, không còn danh hiệu, mà chỉ có tình yêu thương nguyên sơ nhất. Cuộc sống có thể không đi theo kế hoạch, tình yêu có thể dở dang, nhưng làm cha mẹ là trách nhiệm không bao giờ thay đổi. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã và đang chứng minh rằng, ly hôn không đồng nghĩa với bỏ rơi gia đình. Họ chọn cách trưởng thành, chọn cách văn minh để nuôi dạy con trong hòa bình, yêu thương. Một cái kết mở không cần tái hợp để trở thành gia đình. Cuộc đời không phải lúc nào cũng cần kết thúc như cổ tích. Có những cặp đôi, dù không thể bên nhau, vẫn có thể là đồng minh vững chắc trong việc nuôi dưỡng một tâm hồn bé bỏng. Có những mối quan hệ không cần danh phận, không cần cưới lại lần hai vẫn có thể đầy yêu thương và trách nhiệm. Triệu Lệ Dĩnh dù mạnh mẽ và độc lập vẫn là một người mẹ đầy cảm xúc. Phùng Thiệu Phong dù trầm lặng vẫn là người cha luôn hiện diện đúng lúc. Và bé trai nhỏ dù sống giữa hai thế giới vẫn đang lớn lên với đầy đủ tình yêu của cả cha và mẹ. Không cần một đám cưới lại lần hai, không cần những tấm ảnh tay trong tay, chỉ cần khoảnh khắc ấy cùng nhau trong bệnh viện, cùng chăm sóc con bằng cả trái tim cũng đủ khiến chúng ta hiểu rằng, đôi khi, yêu thương vẫn tồn tại theo một cách rất khác. Rain falls down like endless tears, but your voice it soothes my fears.